Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh hấp với sô-cô-la nè. Mình ăn cùng với dừa nạo. Vừa ngon, vừa béo và vừa thơm cái mùi đặc trưng nữa. Bánh thì xốp, mềm, làm rất là dễ luôn. Ai cũng thành công ngay tại nhà, trong lần đầu tiên luôn á. Bây giờ thì mời các bạn cùng xem video để biết cách làm nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị đây một chén bột mì hay là bột mì đa dụng. Mình dùng cái loại bột mì số 8 thì bánh nó sẽ xốp hơn. Một cái trứng gà lớn nha. Trứng này khoảng 55 gram á. Mình có 70ml sữa tươi loại không đường cho nó béo ngon. 100 gram đường khoảng 1/3 chén. Chút xíu muối. Và đây là bột sô-cô-la nè. Mình dùng 1 muỗng canh vung bột sô-cô-la hoặc là bột cacao đều được. 1/4 muỗng cà phê baking soda hay là muối nở. 1 muỗng cà phê dung baking powder. Rồi mình sẽ cho hết cái trứng gà vào trong cái thau. Các bạn cho muối vô luôn nha. Muối sẽ giúp bánh đậm đà hơn. Rồi mình cho phần đường vô nè. Đường này thì nó ngọt vừa. Các bạn sẽ khuấy sơ cái cho đường nó tan. Trong cái trứng á, mình không có cần phải đánh nhiều, mình chỉ cần cho nó tan chung với đường là được. Cái này á, mình dùng tay để mình đánh cũng được, không cần phải dùng đến cái đồ đánh trứng. Bây giờ mình sẽ cho sữa tươi vô. 70ml sữa tươi, tương đương khoảng 5 muỗng canh. Các bạn khuấy đều lên. Thì một chút nữa mình sẽ chỉ cái cách nhận biết bột nếu như các bạn không có cân chính xác hoặc là sử dụng cụ đo lường á. Cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi mình cũng trộn nha. Phần bột của mình một chút nữa mình cho vào sau. Trộn những cái chất lỏng mình cho vào trước nha. Rồi bây giờ mình sẽ trộn sơ cái để cho cái trứng của mình nó hơi nhạt hơn chút thôi, không có cần phải đánh bông nha. Mình chỉ cần cho nó hơi nhạt để chút nữa mình kích thích cái phần bột cho nó nhanh nở á. Cho vào đây chút xíu nước để mình hòa tan cái bột sô-cô-la này trước. Nếu mà mình cho trực tiếp vô thì sợ nó không tan đều. Hòa tan trước vậy các bạn cho vào nó sẽ tan đều. Nước bình thường không cần nước sôi. Rồi cho hết vô trong cái thau trứng nè. Các bạn cũng trộn đều lên. Bột sô-cô-la, còn nếu không có thì các bạn mua bột cacao hoặc là một cái gói Milo nhỏ nhỏ cũng được. Sẽ gây cái phần bột vô nha. Một chén này là tương đương 150g. Các bạn cho bột nở vô luôn. 1 muỗng cà phê vung bột nở baking powder. 1/4 muỗng cà phê baking soda. Cái baking soda này không có cũng không sao, nhưng mà bột nở các bạn phải có, cái bánh nó mới nở. Mình rây sơ qua một cái rồi cái mình trộn lại. Trộn cho nó đều cái phần này rồi các bạn hãy rây bột vô tiếp. Nếu mà mình cho vô một lần thì khó trộn á. Mình chia nhỏ ra làm 3 lần để mình trộn cho nó dễ mịn hơn. Bột của mình nó sẽ sệt nha, không có quá lỏng. Các bạn trộn xong hết đi, xong rồi cái mình sẽ cho các bạn thấy cái phần bột như thế nào là đạt. Đây phần bột mình đã trộn cho nó mịn rồi nè. Và nó có cái dạng sệt vậy nè nha. Là bột nó đạt nè. Mình chuẩn bị những cái khuôn nhỏ nhỏ. Quét sơ một lớp dầu ăn. Không có khuôn thì các bạn dùng những cái chén nhỏ nha. Cho vô trong cái nồi. Mình sẽ hấp nóng cái khuôn trước để cho nó không có dính. Và bên đây mình có một miếng chanh để chút nữa mình gạch cái mặt bánh. Sau khi khuôn đã hấp nóng và nước trong nồi cũng sôi, các bạn sẽ trộn đều phần bột lên. Phần bột này khi mà mình trộn xong thì mình chuẩn bị khuôn là khoảng 5 phút là được, không có cần phải để nghỉ lâu đâu. Rồi khi khuôn đã nóng các bạn hãy cho bột vô nha. Làm vậy thì bánh của mình để nguội nó sẽ tróc khuôn, nó không có bị dính. Nếu mà cho đầy khuôn thì cái bánh nó nở đẹp. Mình sẽ dùng chanh nè, gạch lên cái mặt bánh, cái hình chữ thập để giúp bánh của mình khi mà nở lên nó bung thành 4 cánh.
Còn nếu các bạn không là gạch chanh á, thì khi mà bánh nó nở vung lên nó sẽ không có nứt. Mình gạch đều vậy thì nó mới nứt nha. Gạch hết những cái khuôn luôn các bạn. Gạch hết đều những cái khuôn này. Xong rồi sẽ cho lên trên bếp để hấp. Nước đã sôi thì mình đậy nắp lại hấp bánh với lửa lớn trong vòng 12 phút. Đúng thời gian thì tắt bếp, xong rồi cái mình chờ 1 đến 2 phút nữa để cho hơi nó giảm bớt đi, mình hãy mở nắp ra. Làm vậy thì bánh của mình nở đều, không bị xẹp trở lại. Bung cánh đều luôn nè, nhìn hấp dẫn quá. Sẽ lấy bánh ra. Bánh này cũng nguội bớt rồi. Bánh mà các bạn hấp trong những cái khuôn nhôm vậy nè, hoặc là cái chén á, thì mình phải chờ nguội, mình lấy bánh ra nó mới tróc. Còn nếu các bạn làm trong cái khuôn silicon á, thì mình có thể lấy trong lúc bánh còn ấm nóng luôn. Gỡ đều xung quanh nè. Lấy bánh ra dễ dàng, không có bị dính khuôn. Nhẹ tên luôn, xốp, không có bị chai nha. Bánh mà nở là bánh không có chai. Còn bánh mà các bạn làm ra mà nó không có nở lên là nó chai, rất là nặng tay. Mình lấy ra hết những cái khuôn này luôn. Gạch chanh á, nó nở đều đẹp quá. Có cái màu sô-cô-la hấp dẫn nè ha. Có thể cho lên đây thêm một ít dừa nạo nữa, vì hồi nãy trong bột mình dùng sữa tươi. Còn nếu các bạn dùng nước cốt dừa thì khỏi cần cho dừa nạo lên trên, ăn cũng ngon. Hấp dẫn nè. Màu nâu nâu của sô-cô-la hòa cùng với cái vị thơm ngon, béo ngậy từ trứng và dừa. Bánh thì bung cánh, đều đẹp, xốp mềm, bên trên láng mịn. Mình sẽ bẻ ra nha. Rất là xốp các bạn. Giống như bánh bông lan vậy đó. Mà mình chỉ cần một cái trứng thôi à. Còn bánh bông lan thì phải làm hoàn toàn bằng trứng và mình phải đánh bông. Còn đây chỉ cần trộn sơ, không cần phải đánh bông. Rồi mời các bạn cùng thưởng thức với mình nha. Ngọt và thơm mùi sô-cô-la, có cái vị đắng đắng nhẹ nhẹ. Không có nghe cái mùi trứng luôn á. Mùi sô-cô-la nó lấn áp cái mùi trứng nên các bạn không có sợ bị tanh, rất là thơm. Còn nếu mà không ăn trứng thì các bạn bỏ qua cũng được, không sao hết trơn. Với cái nguyên liệu này bỏ qua trứng, bánh vẫn nở xốp và ngon nha. Mềm ha. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh sô-cô-la mới lạ này của mình. Đừng quên đăng ký kênh, like và chia sẻ những video ủng hộ kênh mình nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.